Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, phải đợi truyền tống trận mở cửa trong vòng 1 tháng, đám người Tần Trần đã đến nhà trọ gần đấy để thuê phòng ở tạm. Sau một hồi thương lượng, bọn họ đã quyết định thuê 2 gian chữ thiên ở đó. Nhưng không lâu sau thì có một thanh niên đến và xin nhượng lại. Lúc này, Tần Trần đáp lại rằng cũng rất cần căn phòng này. Vừa dứt lời thì lại có thêm một người nữa đến, hắn ta là người quen của thanh niên ban đầu. Ánh mắt của đã va phải U Thiên Tuyết ngay khi bước vào cửa. Thấy thế, thanh niên đầu tiên tên Từ Tử Hiên nói với hắn, Chư Thiểu, thật ngại, 2 gian chữ thiên cao cấp vừa mới bị người khác đặt rồi, không bằng chúng ta đổi một nhà khác, hoặc ở Huyền Tự cấp phòng trọ. Ở Mộng Thiên Thu Huyền Tự cấp cũng 10 phần xa hoa, không kém gì các nhà trọ khác. Chư Thiểu ánh mắt khó chịu lên tiếng, Từ Tử Hiên, không phải là ngươi muốn tiết kiệm tiền nên lừa ta đấy chứ? Huyền Tự cấp là phòng trọ hạng thấp, ta đường là Chư Kỵ lại phải ở đấy sao? Từ Tử Hiên lúc này mặt đỏ bừng, lau mồ hôi đi và đáp, thiếu gia, nếu người không tin có thể hỏi trưởng quầy ở đây, đích thực là hết phòng rồi ạ. Trưởng quỹ nghe được cũng phải sơ hãi, hắn ta nói rằng, đúng vậy, vị thiếu hiệp, 2 gian chữ thiên đã được những vị khách kia đặt trước ạ. Nghe đến lời này, Chư Thiểu hậm hực nói lớn, nhà trọ của các ngươi làm ăn thế mà được à? Gian phòng cũng không có, hay cho rằng bản thiếu không có tiền? Rồi hắn ta bắt đầu nhìn về phía Tần Trần với ánh mắt lạnh lùng hỏi, mấy người các ngươi, nhường cho ta một phòng này, ta sẽ trả tiền phòng khác cho các ngươi. Nhưng Từ Tử Hiên cũng lo lắng vì bọn họ không phải lúc nào cũng có đủ tiền để cho người khác tùy tiện ra giá. Sau đó, hắn cũng phải ra giá là 450 vạn trung phẩm chân thạch. Chư Thiểu tự cao nói rằng, Từ Tử Hiên, ngươi làm thế nào thì làm, đừng để cho mỹ nữ kia chê cười, không lại mất mặt mũi ta. Hắn lại tiếp tục nói, còn nói Từ gia của ngươi là giang hồ ở Yêu Thành Kiếm mà chút chuyện nhỏ này cũng làm không xong. Nếu hôm nay ta không được ở đây, về nhất định ta sẽ nói với phụ thân về việc làm ăn cùng Từ gia. Nghe xong, Từ Tử Hiên sắc mặt thay đổi, quay về phía đám người Tần Trần cầu xin. Trác Thanh Phong thấy thế liền nói, Trần Thiểu, hay là nhường cho bọn họ một gian. Đến lúc đó ngươi với U Thiên Tuyết ở gian chữ thiên, ta với Nam Cung Ly ở gian chữ huyền. Nam Cung Ly lúc này cũng lên tiếng, lấy được từng đấy trung phẩm chân thạch cũng không phải con số nhỏ, chúng ta phát tài cũng nên. Vốn dĩ Tần Trần không có ý định nhường, nhưng nghe bọn họ nói sau anh lại thay đổi ý định. Thấy thế, Từ Tử Hiên vui mừng nói, đa tạ, thật cảm ơn các vị. Nhưng quay ra Chư Kỵ cười một tiếng kèm theo lời nói, các ngươi, ta để cho số tiền lớn như vậy, còn không mau quay lại quỳ tạ bản thiếu, hoặc để cho mỹ nữ kia ra cùng bản thiếu chơi đùa, được như thế ta sẽ còn cho nhiều hơn. Nghe đến lời này, Tần Trần không kìm nổi tức giận, một cỗ khí tức từ người hắn phun trào, lạnh lùng hướng về Chư Kỵ, nuốt lại lời ngươi vừa nói đi. Chư Kỵ nhất quyết không xin lỗi, Tần Trần càng tiến tới gần hắn và muốn động thủ. Thấy vậy, Từ Tử Hiên ra can nhưng vẫn không được. Không những thế, trưởng quầy còn lên tiếng, mấy vị có cần chúng tôi giúp không? Nhưng lúc này không gì có thể cản được Tần Trần. Chư Kỵ vẫn một mặt coi thường hắn với giọng chế giễu, người trẻ tuổi cứ tưởng có chút thực lực là không biết trời cao đất rộng à? Lời nói vừa dứt, Tần Trần ở đối diện lao thẳng tới và đã đánh bay cú thi triển của Chư Kỵ trong nháy mắt. Đến đây là hết tập 388 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.